cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân nhận được nhiều lời chúc mừng nhân kỷ niệm 2 năm phim Giữ Phượng Hành, tạo nên sau khi cùng đóng chung trong Giữ Phượng Hành vẫn là chủ đề bàn tán sôi nổi. Đặc biệt là sau lễ kỷ niệm 2 năm ngày ra mắt bộ phim và những màn thể hiện nhân vật tiếp tục thu hút sự chú ý. Vào ngày 18 tháng 3 năm 2026, với Giữ Phượng Hành sẽ kỷ niệm 2 năm ngày ra mắt. Đội ngũ sản xuất và nền tảng phát sóng sẽ tri ân sự kiện này theo một cách đặc biệt. Tài khoản Weibo chính thức của bộ phim Tencent Video và Mango TV đều phát hành nội dung kỷ niệm vào lúc 10 giờ 16 sáng, sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, nhấn mạnh những hình ảnh kinh điển từ bộ phim như pháo hoa trong sân và cùng nhau ăn cơm, thể hiện sự kính trọng đối với nữ diễn viên chính và vai diễn của cô. Đạt được thành công vang dội trong ngành, bộ phim được xếp hạng phim cổ trang được xem nhiều nhất trong 2 năm qua, 3,473 tỷ lượt xem, gạt phá kỷ lục 30.000 lượt xem trên Tencent Video chỉ trong vòng 25 giờ 39 phút kể từ khi ra mắt. Phim đã thu hút hơn 430 cơ hội đầu tư và các sản phẩm phái sinh của nó trải rộng trên nhiều lĩnh vực như thẻ bài và hàng hóa. Triệu Lệ Dĩnh, người đóng vai Bi Cang Vương Thần Lý, được nhà sản xuất gọi là sự lựa chọn duy nhất. Những cảnh chiến đấu bằng súng và màn xoay súng một tay của cô kết hợp giữa sức mạnh và vẻ đẹp. Cô đã tự mình thực hiện một số cảnh hành động khó. Diễn xuất của Lin Kang Sin trong vai Sinh Chư Senjun được ca ngợi vì sự đan xen giữa thần thánh và nhân tính. Ví dụ, những cảnh như bắt sét bằng tay không và đóng băng vạn vật trong băng thể hiện sự uy nghiêm của thần thánh, trong khi tình cảm kiềm chế của ông dành cho Senli làm nổi bật sự phức tạp của nhân vật. Cốt truyện giàu cảm xúc được thiết kế một cách sáng tạo, bối cảnh, nếu thần linh yêu nhau, tam giới sẽ sụp đổ, phá vỡ mô típ giả tưởng truyền thống. Các nhân vật buộc phải kìm nén cảm xúc để bảo vệ người dân thường, và cuộc đấu tranh giữa trách nhiệm và tình yêu giữa Senli trở thành điểm nhấn cảm động nhất. 7 năm hợp tác cùng nhau tiến triển, sau Princess Asian 2017, cả hai lại hợp tác trong Giữ Phượng Hành. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân là người lãnh đạo của mình, vì cô ấy cũng là nhà sản xuất, và thừa nhận rằng họ hiểu nhau hơn và không gặp trở ngại nào về mặt sáng tạo. Những tương tác ngoài màn ảnh vẫn được giữ kín, bất chấp sự hào hứng của người hâm mộ trong việc tìm hiểu chi tiết về các cuộc gặp gỡ của họ. Cả hai vẫn chỉ là bạn bè ngoài đời thực. Năm 2025, có tin đồn Triệu Lệ Dĩnh đang hẹn hò với một đạo diễn, trong khi Lâm Ân Tân ký hợp đồng với một công ty mới, không có chuyện tình cảm nào giữa họ. Phần tiếp theo của Princess Asian gây ra nhiều sự so sánh. Phần tiếp theo, Alex Rebirth, có sự tham gia của các diễn viên mới và khán giả bị chỉ trích về khâu trang điểm còn thô sơ và thiếu sức hút, nhấn mạnh tính không thể thay thế của cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Cầu Tân. Nhu cầu về phim truyền hình hiện đại rất cao, người hâm mộ đang mong chờ lần thứ 3 Lâm Cầu Tân đảm nhận vai diễn hiện đại. Lâm Canh Tân từng tiết lộ rằng anh đã thảo luận riêng về vai diễn mối quan hệ cha con, nhưng chưa có kế hoạch cụ thể nào được thực hiện. Cảnh báo rủi ro, nội dung liên quan đến mối quan hệ lãng mạn và mối quan hệ riêng tư giữa hai người chủ yếu dựa trên trí tưởng tượng của người hâm mộ CP và không có cơ sở thực tế. Vui lòng xem xét một cách lý trí khi các bộ lọc trong với Phượng Hoàng xóa bỏ mọi sắc thái cảm xúc của diễn viên, vẻ đẹp không bị chỉnh sửa trong Tình Yêu Biển Cả đã khiến khán giả rơi nước mắt. Cuộc chiến bộ lọc trong ngành điện ảnh và truyền hình thực chất là cuộc chiến giành quyền định nghĩa nhân tính so với công nghệ. Công nghệ lẽ ra phải giải phóng diễn xuất, nhưng nó lại trở thành vỏ bọc để tạo ra một ảo ảnh hoàn hảo dưới logic của thị trường. Trong khi khán giả đang bỏ phiếu bằng lời nói của họ, những câu chuyện ẩn chứa trong nếp nhăn còn cảm động hơn cả làn da sứ không tì vết. Chi tiết diễn xuất đã biến mất, cá tính nhân vật cũng biến mất, họ chỉ là những cỗ máy thoại hình người thuần túy biết nói. Xem AI còn tốt hơn. Xét cho cùng, ngay cả AI bây giờ cũng có những chi tiết cảm xúc. Tác phẩm châm biếm sắc sảo này đã chỉ ra chính xác tình thế tiến thoái lưỡng nan đầy phi lý của ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình hiện nay. Khi sau huyền thoại Phượng Hoàng sau ra mắt, khán giả cảm thấy như đang xem một vũ hội hóa trang. Khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh trông như đang đeo mặt nạ. Làn da của Lâm Cầu Tân trắng đến mức ngay cả những đường nét cơ bản nhất trên khuôn mặt cũng biến mất không dấu vết, và những biến đổi cảm xúc phức tạp đáng lẽ phải xuất hiện trong các cảnh chiến đấu lại bị xóa sạch chỉ bằng một cú nhấp chuột bởi bộ lọc. Đây không phải là trường hợp cá biệt, từ việc sau huyền thoại Phượng Hoàng sao bị buộc phải thay đổi bộ lọc tử thần dưới áp lực từ khán giả, đến việc một số bộ phim truyền hình bị chế giễu vì làm mịn da quá mức với hình ảnh. Ai cũng như búp bê sứ, cuộc tranh luận về thực tế so với ảo ảnh, con người so với công nghệ đang lan rộng trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình. Mặt khác, trong Sao Tình Yêu Núi Biển Sao, diễn xuất tự nhiên của Reiza trong vai người phụ nữ nông thôn giản dị và diễn xuất xấu xí của Hải Thanh trong vai người phụ nữ nông dân kiên cường trong Sao Ẩn Mình trong Bụi Sao, cả hai đều lấy đi những giọt nước mắt chân thành và nhận được sự đánh giá cao từ giới phê bình. Phải chăng cuộc tranh luận về bộ lọc chỉ đơn thuần là về màu sắc và kết cấu? Không. Bản chất của nó là cuộc đấu tranh về định nghĩa của hiện thực, nhân tính và vẻ đẹp.
Đây là một nghịch lý đáng suy ngẫm. Ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình đã tiến bộ đủ xa về mặt công nghệ. Công nghệ ghi hình chuyển động bằng cách thu thập đồng thời dữ liệu chuyển động hoàn chỉnh như biểu cảm khuôn mặt, chuyển động cơ thể và thậm chí cả giọng nói của diễn viên, thúc đẩy các mô hình nhân vật kỹ thuật số đạt được khả năng tái tạo chuyển động cực kỳ chân thực. Công nghệ thay thế khuôn mặt bằng AI thậm chí cho phép các nhà sản xuất dễ dàng và chính xác ghép khuôn mặt của người nổi tiếng lên các nhân vật khác, tạo ra những cách kể chuyện hoàn toàn mới. Tuy nhiên, trong bối cảnh công nghệ tiên tiến này, ngành công nghiệp đang lạm dụng tràn lan các bộ lọc làm mịn và trắng da, thô sơ và lạc hậu nhất, chủ động xóa bỏ những yếu tố cảm xúc quý giá nhất trên khuôn mặt của các diễn viên, thực thụ những rung động cơ bắp tinh tế, kết cấu tự nhiên và các lớp ánh sáng, bóng tối. Đây không phải là vấn đề công nghệ, mà là vấn đề định hướng. Công nghệ không dẫn đến sự giải phóng biểu đạt, thay vào đó, nó trở thành công cụ để che đậy những thiếu sót trong diễn xuất và theo đuổi thẩm mỹ, an toàn nhưng giả tạo. Đằng sau điều này là sự cấu kết của hai thế lực. Một mặt, yêu cầu của sản xuất dây chuyền công nghiệp buộc các nhà sản xuất phải tìm kiếm lối tắt để thích ứng với quy trình sản xuất nhanh chóng. Theo module, các bộ lọc hoàn hảo, tiêu chuẩn hóa đã trở thành giải pháp thay thế để cải thiện hiệu quả và giảm bớt yêu cầu về ánh sáng và trang điểm. Trong mô hình sản xuất nhanh này, chu kỳ quay phim ngắn dựa vào các bộ lọc để che giấu khuyết điểm chỉ bằng một cú nhấp chuột. Thậm chí, ekip sản xuất bộ phim truyền hình, filter, còn bị phát hiện sử dụng bộ lọc để che giấu lỗi cảnh quay do lịch trình gấp rút. Mặt khác, vốn đầu tư và logic về lưu lượng truy cập hay sự nổi tiếng đã âm thầm thúc đẩy xu hướng này. Dưới tư duy vẻ ngoài là công bằng, các bộ lọc đã trở thành công cụ thị trường để tạo ra vẻ ngoài bom tấn và đáp ứng những ảo tưởng thẩm mỹ phổ biến. Để đáp ứng nhu cầu vẻ ngoài là trên hết của các ngôi sao thu hút lượt xem, các nhà sản xuất thậm chí còn đưa điều khoản làn da phải mịn màng vào hợp đồng. Được thúc đẩy bởi nền kinh tế người hâm mộ, các bộ lọc đã trở thành bảo hiểm lượt xem, vừa che giấu tình trạng kém của các diễn viên, vừa thỏa mãn ảo tưởng của người hâm mộ về một hình ảnh hoàn hảo cho thần tượng của họ. Tuy nhiên, khán giả đang phản ứng bằng hành động của họ. Vụ việc chỉnh sửa bộ lọc trong phim với Phượng Hoàng đã chứng minh chính xác sự thức tỉnh và phản kháng của gu thẩm mỹ khán giả. Khi ekip sản xuất gỡ bỏ các bộ lọc, phản ứng của khán giả cho thấy họ thực sự muốn xem những cảnh quay và diễn xuất chân thực hơn. Sự bất mãn này là một động lực quan trọng cho sự tiến bộ của ngành công nghiệp. Sự suy thoái giá trị của tính người, khi sự hoàn hảo trở thành sự phủ nhận tính người, bản chất không thể thay thế của nghệ thuật biểu diễn nằm chính ở cốt lõi của nó, truyền tải cảm xúc thông qua thể xác. Các diễn viên tạo nên những nhân vật sống động bằng chính cơ thể, khuôn mặt, dấu ấn thời gian và những phản ứng cảm xúc tức thời mà không thể sao chép hoàn toàn. Những màn trình diễn cảm động đó thường dựa vào những biểu cảm tinh tế, thậm chí không hoàn hảo trên khuôn mặt, sự chuyển động của nếp nhăn, đôi mắt đỏ ngầu, kết cấu tự nhiên của làn da. Tuy nhiên, việc lạm dụng các bộ lọc đang làm xói mòn giá trị tính người này một cách cơ bản. Trong sao huyền thoại Phượng Hoàng sao, người xem chỉ có thể thấy làn da em bé không tì vết hoàn hảo của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng không thể cảm nhận được bất kỳ sự dao động nhỏ nhất nào trong cảm xúc bên trong của nhân vật. Khi làn da 36 tuổi được xử lý để trở nên trắng mịn như vậy, câu chuyện được viết trên khuôn mặt, điều mà nữ diễn viên Vĩnh Mậu từng kêu gọi bảo tồn, đã hoàn toàn bị xóa bỏ ở đây. Thẩm mỹ phi nhân tính này có tác động tiêu cực kép đối với diễn xuất. Thoạt nhìn, điều này dẫn đến việc các đường nét trên khuôn mặt của diễn viên biến mất. Trong sao Chiến tranh Hoa Hồng sao, làn da của Nguyên Quyền được làm mịn quá mức để giống như một búp bê sứ không tì vết, trái ngược hoàn toàn với vai diễn luật sư trung niên của cô. Tương tự, trong sao Bộ Lọc sao, vẻ ngoài được chỉnh sửa quá mức của Lý Lãnh Vi đã làm suy yếu mâu thuẫn kịch tính trong nỗi lo lắng về ngoại hình của nhân vật. Ở mức độ sâu hơn, điều này phủ nhận trạng thái tự nhiên sự lão hóa, những khuyết điểm và dấu vết cảm xúc. Diễn viên bị biến thành những biểu tượng mịn màng, vô cảm, trái ngược với nguyên tắc cốt lõi rằng diễn xuất đòi hỏi phải truyền tải cảm xúc hoàn hảo thông qua một cơ thể không hoàn hảo. Kate Winslet đã kiên quyết giữ lại những nếp nhăn và vòng bụng trong sao Ác Mộng Phía Đông sao vì sự chân thực là linh hồn của nhân vật, trong khi Bộ Lọc làm đẹp cấp độ 10 của phim truyền hình trong nước lại xóa nhòa những biểu cảm tinh tế của diễn viên. Về lâu dài, xu hướng thẩm mỹ này sẽ dẫn đến một vòng luẩn quẩn. Vai trò chủ động của diễn viên trong diễn xuất sẽ suy giảm nếu tất cả đều giống nhau. Tại sao phải cố gắng hiểu những tầng cảm xúc phức tạp của nhân vật? Sự đồng cảm của khán giả sẽ yếu đi. Làm sao họ có thể đồng cảm với những khuôn mặt hoàn hảo nhưng vô hồn đó? Cuối cùng, điều bị tổn hại chính là sức sống của phim ảnh và truyền hình với tư cách là một loại hình nghệ thuật kể chuyện. Đối mặt với cuộc khủng hoảng do việc lạm dụng các bộ lọc gây ra, ngành công nghiệp cần phải điều chỉnh lại các tiêu chuẩn về vẻ đẹp. Bắt đầu từ khía cạnh sáng tạo, nó phải từ bỏ mô hình thẩm mỹ duy nhất về vẻ đẹp hoàn hảo và đón nhận, tôn vinh vẻ đẹp chân thực, phù hợp với nhân vật, giàu tính kể chuyện và có sức sống. Sự đa dạng của vẻ đẹp cần được khám phá lại, đó có thể là vẻ đẹp mộc mạc,
hoang sơ của núi non và biển cả, hay vẻ đẹp hiện đại tinh tế nhưng đầy chiều sâu của những bộ phim truyền hình đô thị. Đó có thể là vẻ đẹp của những nếp nhăn hằn giấu thời gian, hay vẻ đẹp rạng rỡ của tuổi trẻ. Giống như vai diễn người phụ nữ nông dân của Hải Thanh trong Ẩn mình trong bụi đất, đã vô tình tạo nên một bộ phim được giới phê bình đánh giá cao trong năm Sự chân thành là bộ lọc tốt nhất. Ở cấp độ ứng dụng kỹ thuật, ngành công nghiệp cần xây dựng một hệ thống lấy con người làm trung tâm. Giai đoạn tiền sản xuất cần nâng cấp hệ thống hướng dẫn ánh sáng, sử dụng ánh sáng khoa học thay vì hậu kỳ thô sơ để định hình đường nét khuôn mặt và bầu không khí cảm xúc. Thiết kế ánh sáng và bóng tối tốt có thể tạo chiều sâu cho nhân vật. Trong phim truyền hình sau những năm tháng bình yên sau, việc chỉnh màu đã được thử nghiệm hơn 20 lần để làm cho một chiếc bát sứ trở nên sáng bóng hơn. Sự chú trọng đến từng chi tiết này rất đáng để học hỏi. Chuyên nghiệp hóa trong hậu kỳ cũng rất quan trọng. Vai trò của các chuyên gia chỉnh màu, chứ không chỉ đơn thuần là người vận hành bộ lọc, cần được bồi dưỡng và coi trọng mạnh mẽ. Với việc quản lý màu sắc được coi là một phương tiện quan trọng để thể hiện câu chuyện và cảm xúc, ngành công nghiệp cũng có thể xem xét việc xác định rõ ràng các tiêu chuẩn và giới hạn nghệ thuật liên quan đến xử lý hình ảnh hậu kỳ, đặc biệt là xử lý khuôn mặt trong hợp đồng của diễn viên hoặc các hợp đồng sáng tạo quan trọng để bảo vệ tính toàn vẹn của các màn trình diễn. Việc định hướng các ý tưởng sáng tạo cũng quan trọng không kém. Các đạo diễn, nhà quay phim và giám đốc nghệ thuật nên thiết lập một khái niệm thẩm mỹ hình ảnh thống nhất ngay từ giai đoạn đầu sáng tạo, đảm bảo rằng công nghệ phục vụ cho biểu hiện nghệ thuật, chứ không phải ngược lại. Sau hướng dẫn mới nhất về việc nộp hồ sơ phim truyền hình ngắn tập sau do Cục Quản lý Phát thanh và Truyền hình Nhà nước ban hành năm 2024 chính thức có hiệu lực, thúc đẩy ngành công nghiệp hướng tới một con đường phát triển lành mạnh và có trật tự hơn. Đây có thể là một dấu hiệu tích cực. Vai trò của khán giả cũng đang thay đổi. Năm 2024, sự ra đời và lan truyền của các meme nổi tiếng như Nhân vật phụ trên bàn và Vụ gà hun khói cho thấy khán giả đã trở thành người tạo ra và lan truyền chính của những meme này. Khán giả có tiếng nói lớn hơn và khát vọng về tính chân thực của họ đang buộc ngành công nghiệp phải thay đổi. Giới truyền thông và các nhà phê bình nên gánh vác trách nhiệm định hướng thẩm mỹ, phân biệt giữa cái tốt và cái xấu và khen ngợi những tác phẩm thực sự tôn trọng nghệ thuật và khán giả. Câu hỏi của tương lai, giữa sự hoàn hảo và hiện thực, cuộc tranh luận về các bộ lọc là một khó khăn điển hình trong quá trình công nghiệp hóa phim và truyền hình. Nó phơi bày sự lãng quên bản chất của nghệ thuật và giá trị của tính nhân văn trong cuộc chạy đua hiệu quả và thu hút người xem. Khi những bộ phim như Sao với Phượng Hoàng Sao loại bỏ các bộ lọc giữa những phản đối của khán giả, và khi những tác phẩm như Sao Tình Yêu Trên Núi và Biển Sao và Sao Ẩn Mình Trong Bụi Sao lay động trái tim người xem bằng sự chân thực của chúng ta đã thấy hy vọng về sự thay đổi. Nhưng đây mới chỉ là khởi đầu. Chìa khóa giải quyết vấn đề nằm ở việc quay trở lại bản chất của sự sáng tạo, cho phép công nghệ một lần nữa trở thành công cụ để làm nổi bật sự rực rỡ của con người, chứ không phải là sự che đậy. Công nghệ ghi hình chuyển động, hoán đổi khuôn mặt bằng AI và các công nghệ khác có thể hỗ trợ sáng tạo, nhưng chúng không thể thay thế những màn trình diễn bắt nguồn từ kinh nghiệm sống, những ngón tay run rẩy của Meryl Streep, những cảm xúc phức tạp của Marlon Brando trong những lời thoại mơ hồ. Đó chính là sự kết nối cảm xúc giữa khán giả và các nhân vật. Vì vậy, chúng ta buộc phải đối mặt với một câu hỏi cuối cùng: nếu trong tương lai các diễn viên AI hoàn toàn thay thế người thật, nhưng lại sở hữu những biểu cảm hoàn hảo, trong khi các diễn viên thật có những khuyết điểm nhưng cảm xúc chân thật, bạn sẽ chọn xem ai? Đằng sau câu hỏi này là một thách thức kép đối với cả ngành công nghiệp điện ảnh và khán giả. Lựa chọn khán giả không chỉ đơn thuần là lựa chọn trải nghiệm xem phim, mà còn là lựa chọn bảo vệ những trải nghiệm độc đáo và giá trị cảm xúc của chúng ta với tư cách là con người. Phép màu của phim ảnh và truyền hình chưa bao giờ chỉ nằm ở sự mãn nhãn về mặt hình ảnh, mà chính là sự cộng hưởng cảm xúc có thể xuyên qua màn ảnh và chạm đến trái tim. Tương lai của ngành công nghiệp nằm ở việc dũng cảm đón nhận thực tế của sự không hoàn hảo. Chính trong sự không hoàn hảo đó ẩn chứa sức mạnh hoàn hảo để lay động lòng người. Khi các bộ lọc được sử dụng để phục vụ câu chuyện, chứ không phải để che giấu khuyết điểm, khi công nghệ được sử dụng để khuếch đại cảm xúc, chứ không phải để xóa bỏ tính nhân văn, nghệ thuật điện ảnh và truyền hình có thể thực sự tìm lại được linh hồn của mình.